1 giờ sáng. Hello cả nhà, đừng quên nhấn nút đăng ký ủng hộ và trở thành hội viên trên kênh nhé. 303 đột nhiên gửi một tin nhắn trong nhóm với tâm trạng không tốt. Muốn đánh người, tôi la nhớ chụp ảnh nhé. Lát nữa trong nhóm nhận một bức ảnh. Một cô gái bị chợt làm đôi. Đổ máu. 303, chụp không đẹp rồi. Tôi sợ đến nỗi gần như lăn ra khỏi giường. Thật luôn sao? Cô gái này sống trên lầu 302 ở ngay bên cạnh 303. Rất yên tĩnh, hôm qua tôi còn gặp cô ta ở dưới lầu. Lúc này lại bị âm thanh trên ban công cắt thành 2 phần. Thật là đáng sợ. Lịch sử trong nhóm trở nên vô cùng yên tĩnh. Không ai dám mở miệng ra mà im lặng một lúc lâu. Chỉ có 332 xuất hiện mấy tin nhắn. 402, nghĩa là gì? Đêm rồi 403 đừng đùa như vậy. Chẳng vui chút nào. 501, bệnh thần kinh hả bạn? Còn đặc biệt tạo hình để dọa người, tốt nghiệp khỏi trường cấp. Những người có thể tìm được đơn vị thực tập đã chuyển đi rồi. Hiện tại toàn bộ Vũ Túc chỉ có mấy người ở. Nhìn ảnh trong nhóm, lưng tôi lạnh buốt. Dạ hả? Ai mà nói hoài vậy? Cả nhóm cũng nhanh chóng phản ứng lại đây là một trò đùa. Đang đợi 303. 303 cũng không giải thích. Thay vào đó lại gửi một khuôn mặt tươi cười trong nhóm. Giờ tâm trạng tốt hơn rồi. Sau này mặc kệ người khác nói gì, hắn không bao giờ xuất hiện nữa. Bầu không khí này bắt đầu không ổn rồi. Trong nhóm có người là Ái, hắn cũng không nói chuyện. 403, các người ai đi coi. 302, xem một chút. Gọi điện thoại hỏi cũng được. 301, không quay lại. 402, đừng giả vờ ở đây. Nếu không ra ngoài, tôi sẽ gọi cảnh sát. 501 tắc 303, bạn có bị bệnh nữa không? Tin hay không tôi đánh giờ, mọi người chỉ trích nhiều hơn. 303 cuối cùng cũng xuất hiện. Cô ta gửi một cái vẻ mặt ủy khuất nói tôi sai rồi. Tôi tưởng cô ấy nhận ra không nên vào đêm trọng đại. Đùa với loại người không thông minh này mới thừa nhận sai lầm với mọi người. Không. Hắn tiếp theo lại ở trong nhóm nói một câu, lần sau còn dám đấy. Hi hi, tôi sợ còn dám gì nữa. Còn dám làm lại trò đùa lố bịch này, hay là dám đánh người? Tôi càng nhìn càng cảm thấy hi hi. Hai chữ này thật đáng sợ. Trong tiềm thức rút điện thoại ra thì gọi cảnh sát. Trong nhóm lại có người gửi tin nhắn. Vừa bị rớt. 302, vừa xem thông tin. Tôi không sao đâu, 303 nói đi. 302, còn chụp ảnh xem máy tính bảng ghi chú. 402, có chút không vui. 303, kẻ này hại người khác, lấy loại chuyện này làm trò đùa. Tôi đã gọi cảnh sát rồi. 302, hủy đi. Tôi vừa không thấy tin nhắn trong nhóm, đừng báo động, chú cảnh sát. 402, không biết 303 đang làm gì, thật sự ghét. 403, ai nói không khó chịu đâu. 501, chờ tôi dạy cho cô ta một bài học. Xem sau này hắn có dám không. 402, dạy cho cô ta một bài học. 303 cứ như vậy mãi giả vờ bị đánh, cũng không ra xin lỗi. Tôi nghi ngờ. 303, tại sao bạn không nói chuyện ngay sau khi tôi gửi tin nhắn này? Tại sao 202 đột nhiên gửi tin nhắn cho tôi, đừng nói chuyện trong nhóm? Đó không phải là 303, 302 thực sự là 303. Nhìn tin nhắn trong điện thoại, tôi sửng sốt. 202, bạn, sao bạn cũng nói đùa như vậy? Tôi đã kết bạn cùng với 202 trước đây. Quen nhau hơn. 202 nhấn mạnh không phải đùa. 302 thật sự. Máu trên ban công của tôi. 202 đã chia sẻ ảnh cho tôi. Trên ban công của cô ta đều là dốc rách, vết máu dính lốm đốm, thâm trầm vô cùng. 202 là máu của 302. Hắn sống ngay trên lầu tôi. 303 đã rớt hắn. Máu trên ban công. Tôi nhanh chóng nắm chặt điện thoại. Thật sao? 202, tôi cũng không biết. Tôi đoán vậy, nếu không thì nó đến từ đâu? Tóm lại, bạn đừng nhắn tin trong nhóm. Tôi vừa nói với giáo viên tư vấn, hắn ở tầng 1, nói là sẽ đi xem. Tôi có thể cảm nhận được. 202, bây giờ cố vấn đã được bạn học báo cáo, cũng thấy tin tức trong nhóm. Hắn xuất hiện trong nhóm, cảnh báo 303 phát điên gì giữa đêm. Có bệnh thì đi khám, đừng ảnh hưởng đến các bạn học khác trong nhóm. 303 cũng rất ngoan ngoãn trả lời, vâng thưa cố vấn. Cố vấn trả lời bệnh thần kinh. Tôi xem cuộc trò chuyện trong nhóm. Quay lại 202. Tôi hỏi giáo viên tư vấn đi xem chưa? 202, không rõ.
Người ấy vẫn chưa trả lời tin nhắn của tôi. Có phải là không xem điện thoại không? Không phải hắn ta đang nói chuyện trong nhóm sao? 202, vậy tôi gọi hỏi xem. Hắn vừa nói xong, một tiếng chuông điện thoại vang lên bên ngoài hành lang. Đèn âm thanh trong hành lang đều sáng lên. Nghe điện thoại rồi, nghe điện thoại rồi. Đây là ngày cũ mà cố vấn sử dụng, chuông điện thoại. Trước đây tôi còn 202 từng nói tiếng chuông này quá cổ hủ. Cái này có một số nhạc chuông đột nhiên vang lên ngoài cửa, nghe có vẻ rất chói tai và âm thanh. Tóc tôi rít chặt. Chuông điện thoại càng ngày càng gần, từ bên kia hành lang chậm rãi bay tới, cuối cùng dừng lại trước cửa nhà tôi. Nghe điện thoại rồi, nghe điện thoại rồi. Tiếng chuông vang lên khắp hành lang, âm thanh xuyên qua khe cửa. Trong nhóm có người gửi tin nhắn. Nghe điện thoại rồi, nghe điện thoại rồi. Tiếng chuông vang lên khắp hành lang, âm thanh xuyên qua khe cửa. Trong nhóm có người gửi tin nhắn. 301, hình như giáo viên tư vấn lên tầng 2 rồi. Tôi nghe thấy tiếng chuông điện thoại. 403, tôi cũng nghe thấy rồi. Muộn thế này rồi mà vẫn chưa ngủ. 402, chắc là bị đánh thức rồi. Hơn nửa đêm làm chuyện này. Tôi không biết 303 nghĩ gì. 501, muốn tôi đừng lịch sự với hắn ta nữa. Các người cũng vậy. Cô ta có gan không? Tôi muốn nói vài câu trong nhóm, nhưng 202 nói 303 có thể đã rước người. Lại im lặng, im miệng. Quay đầu gửi tin nhắn cho 202, giáo viên tư vấn đã lên rồi. Bạn có nghe thấy không? 202 không trả lời. Tôi nói, bạn đang làm gì vậy? Bạn có nghe thấy tiếng chuông điện thoại bên ngoài không? Năm 2020 không trả lời, tôi đã gửi thêm vài tin nhắn nữa. Bạn đã gọi điện thoại? Sao lúc nào cũng nghĩ, kết nối chưa? Bạn có thấy tin nhắn tôi gửi cho bạn không? Trả lại cho tôi một chút. Bên kia 202 im lặng rất lâu. Tôi chú ý bên kia cô ta hiển thị đăng nhập. Nhưng đợi một lúc, hắn chỉ gửi một chữ. Không, tôi đang định hỏi. Đột nhiên thấy cô ta rút lại tin nhắn này. Trong khi đó, tiếng chuông điện thoại bên ngoài cũng dừng lại. Hành lang yên tĩnh trở lại. Đèn điều khiển âm thanh tắt hết cái này đến cái khác. Gió đêm ảm đạm qua cửa sổ ở cuối hành lang. Thút thít. Lòng bàn tay tôi đổ mồ hôi, từ từ đi về phía cửa. Tay nắm cửa đột nhiên xoay một chút. Đèn trong hành lang lại sáng. Nhấp vào. Tôi sợ đến nỗi nhìn lại chỗ cũ. Một cái bóng dài xoắn xuýt xuyên qua khe cửa. Tôi vô thức lùi lại, trốn trong góc. Nhìn từ hướng của tôi, chỉ thấy một đôi mắt đen thui đang nằm trên khe cửa, nhìn vào phòng ngủ. Tôi không dám thở, thu nhỏ lại vị trí góc chót. Chỉ cầu xin hắn ta đừng nhìn thấy tôi. Không nên. Bên ngoài có người nói chuyện. Tay nắm cửa lại bị vặn thêm vài lần nữa, chờ cho đến khi đôi mắt đó biến mất khỏi khe cửa. Tôi lập tức lấy điện thoại ra mở hộp trò chuyện với 202. Người ở hành lang không phải là giáo viên hướng dẫn. Cô ấy đang đi về phía bạn. Đừng mở cửa. Chưa đợi tôi gửi, bên kia 202 đã gửi một tin nhắn đến đây. Sao bạn không ở ký túc xá? Bạn đang ở ký túc xá. Sao lại hỏi vậy? Làm sao hắn biết tôi có ở đó không? Tôi đi đến cửa, trong lòng càng thêm căng thẳng. Nhìn vào khe cửa mờ nhạt, bên ngoài hành lang là bóng tối. Tôi không dám nhìn qua khe cửa. Tôi sợ phải đối mặt với đôi mắt hại người đó. Cẩn thận dán lên cửa. Nghe một lát có tiếng động bên ngoài hành lang, giống như có thứ gì đó đang chạy trên mặt đất. Hết lần này đến lần khác, nó đến từ hướng 202. Sau đó dùng sức bình sinh. Cửa phòng 202 đã đóng. Tôi hỏi 202 bạn đang làm gì vậy? Không có gì. Bạn đang kéo cái gì vậy? 202 bên kia dừng lại một chút. Lau sàn thôi. Tôi kiên quyết gửi một video qua. Hắn không tắt đèn. Bật đèn lên đi, để tôi nhìn bạn. 202 lại không có âm thanh nữa. Tôi hỏi cô ta nói gì khi gọi cho cố vấn hướng dẫn. Đã nhận chưa? Hắn nói không sao, đợi tôi một lúc. Hắn nói gì? Cô ấy nói không sao, bảo chúng ta ở lại ký túc xá. Không sao, tôi nhìn điện thoại. Sau đó gọi điện thoại cho cố vấn hướng dẫn. Tôi tưởng điện thoại sẽ bị cúp, nhưng không ngờ là điện thoại kết nối rồi. Giọng của giáo viên tư vấn kia truyền đến. Có chuyện gì vậy? Giáo viên hướng dẫn. Tôi vừa nói, nhưng giáo viên tư vấn ngắt lời không nghe rõ. Tín hiệu của tôi không tốt lắm. Tôi muốn hỏi, 302. Tôi sẽ gọi lại cho bạn. Điện thoại bị cúp. Tôi không bỏ cuộc. Gọi lại cho giáo viên tư vấn. Không nghe rõ, tín hiệu của tôi không tốt lắm. Tôi sẽ gọi lại sau. Nghĩa là sao? Bên kia điện thoại,
Tư vấn viên khàn khàn lặp lại những lời trước đó. Gọi lại không nghe rõ. Tín hiệu của tôi không tốt lắm. Tôi sẽ gọi lại sau. Điện thoại bị treo. Tôi không còn can đảm để quay số nữa. Điều đáng sợ là trong nhóm lại có thêm mấy tin tức nữa. Cố vấn hướng dẫn và tôi đã lên xem rồi. 302, không sao đâu, là 303 đang chơi khăm. Tôi đã chỉ trích 303 rồi, thực sự không sao nữa. Mọi người đừng hoảng sợ. Cứ ở trong ký túc xá đi. Không đúng, cô ta trả lại tắc 303. 303 cũng ngoan ngoãn nói xin lỗi. Tôi vừa nói lung tung. Tôi không có làm gì 302. Thật sự không có. Nói xong 303 cũng là tắc 302. 302 giải thích. 303 thật sự không có hại tôi. Tin tức trong nhóm từng cái một gửi ra. Toàn bộ kinh dị và kỳ lạ. Dưới đây có một vài câu trả lời giải rác. Tất cả đều nói về 303 không phải. Đổ lỗi cho cô ta không nên đua trò đùa này vào ban đêm. Sau khi cố vấn trấn an mọi người một lúc, hỏi những người khác trong nhóm. Tất cả đều ở ký túc xá sao? 202 trả lời đầu tiên. 402 bị đánh thức không ngủ được. 501 vừa nằm xuống, cố vấn lại ở trong nhóm. Đặc biệt tắc 403, tắc 301. Tắc 203, mấy trò đâu? Trong ký túc xá à? 403 đang sủi bọt. Vừa mới ở tư vấn viên kịch. 301 đâu? Tắc 301,3010 không nói gì. Cố vấn lại tắc mấy lần rồi. 301 vẫn không có động tính. Một lát sau, cố vấn lại là tắc. Tôi hỏi 203 có ở ký túc xá không? Đặc biệt 203.